máy xúc Milico Deco dọn cho máy lu làm đường, hút đường. Đây là con máy lu ham 340. Chưa đang đục ở dưới kia mà. Chưa xong, đã xong đâu. Nó đắt đường ở xuống đục cái ấy kìa, cái cục sống của nó kìa. Ở đâu? Ừ. số lùi nó sẽ kêu tít tít để cho những cảnh báo cho những mọi người xung qua đằng sau và xe cộ tránh ở cho nó đi lùi này. Nó lùi rất là mới, rất là đẹp.
mình kết thúc video đây nhé.